Quý vị thiện hữu kính mến, Phật giáo được du nhập vào nước ta khoảng cuối thế kỷ thứ 2, đầu thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Kể từ đó tới nay, Phật giáo Việt Nam đã trải qua rất nhiều biến cố thăng trầm, kế thừa truyền thống hơn 2.000 năm lịch sử phát triển của Phật giáo Việt Nam. Sau đây là các vị cao tăng Thạc Đức đã tiếp nhận và gánh vác trọng trách cao cả đó để hoàng dương Phật Pháp và truyền thừa cho hàng hậu học. Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng là một trong những vị cao tăng có nhiều đóng góp to lớn đối với nền Phật giáo Việt Nam. Ngài Thích Chí Quảng không chỉ được đông đảo quý tăng ni, Phật tử trên khắp cả nước yêu mến, kính trọng, mà còn được người dân tôn sùng, quý mến và coi như một vị thánh tăng. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ là bậc cao tăng nổi tiếng thời hiện đại của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Ngài Thích Thanh Từ là một nhà Đại Hoằng Pháp, là một dịch giả và tác giả về Phật học có danh tiếng, là người có công lao nhiều nhất trong việc phục hưng dòng thiền phái Trúc Lâm Yên Tử. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông, ngài là một trong những vị cao tăng lỗi lạc được đông đảo chư tăng ni, Phật tử gần xa kính trọng, yêu mến. Ngài Thích Từ Thông không chỉ có tấm lòng từ bi vô lượng, mà ngài còn có tri thức uyên bác, giúp đóng góp công sức to lớn cho sự nghiệp hoàng dương Phật Pháp và phổ độ chúng sinh. Cố đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh là bậc đại lão, cao tăng Tùng Lâm Thạch Trụ, được đông đảo chư tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước yêu mến, kính trọng. Không chỉ vì đức hạnh, tấm lòng nhân hậu từ bi của ngài, mà còn bởi vì những đóng góp to lớn của đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đối với sự nghiệp hoàng dương Phật Pháp. Cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu là một nhà sư, một dịch giả vô cùng vĩ đại. Ngài đã tu học và dịch thuật kinh điển không ngừng nghỉ để cống hiến cho sự phát triển của nền Phật giáo Việt Nam và Phật giáo trên thế giới. Cả cuộc đời của ngài Thích Minh Châu đã dành hết tâm trí, kiến thức Phật Pháp để dịch thuật và viết nên những bộ kinh điển rất có giá trị, vô cùng hữu ích cho hàng xuất gia và tại gia tu học. Cố Hòa thượng Thích Giác Khang là một trong những vị thiền sư vĩ đại, ngài đã gắn bó và cống hiến cả cuộc đời mình cho đạo Phật. Ngài Thích Giác Khang đã truyền cảm hứng cho rất nhiều chư tăng ni, Phật tử trên khắp cả nước. Ngài luôn cứu khổ cứu nạn, làm việc tốt giúp đời. Kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng xin được gửi tới quý thiện hữu 6 vị cao tăng có nhiều đóng góp to lớn với nền Phật giáo Việt Nam thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Đôi nét về tiểu sử và những thành tựu nổi bật của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thế danh là Ngô Văn Giáo. Ngài sinh vào ngày 15 tháng 1 năm 1940 tại quê hương là xã Phú Mỹ Hương, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Trong một số tài liệu khác có ghi chép rằng Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng thực chất lại sinh vào năm 1938, tuy nhiên điều này đã được xác nhận chính thức là không chính xác. Căn cứ theo trong cuốn sách Việt Nam Phật giáo Nhân vật Chí đã được Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam thực hiện, và theo thông tin từ Sở Nội vụ thành phố Hồ Chí Minh thì năm sinh chính xác của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng chính là sinh vào năm 1940. Khi vừa tròn 10 tuổi, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã bắt đầu xuất gia để tu học. Đến năm 1960, ngài đã được thọ giới tỳ kheo và được dẫn dắt, chỉ dạy một cách cẩn thận. Sau này khi trưởng thành hơn, ngài đã được tu học tại Đại học Rizzo, Tokyo, Nhật Bản. Đến khi về nước, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã tốt nghiệp học vị tiến sĩ Phật học bởi trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Đức, viện chủ của Tổ đình Huê Nghiêm tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, thuộc dòng Lâm Tế Gia Phổ đời thứ 41 công nhận. Bên cạnh đó, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng còn được rất nhiều các vị cao tăng hòa thượng khác dẫn dắt, như là cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hòa, cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hoa, cao tăng Hòa thượng Thích Chí Học, cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hào. Nhờ đó mà Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể trở về Việt Nam để thực hiện công việc giảng đạo cũng như các hoạt động hoằng pháp của mình. Giai đoạn từ năm 1973-1975, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã được giáo hội bổ nhiệm giữ chức vụ Tổng vụ trưởng Tổng vụ phiên dịch và trước tác Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trong giai đoạn từ năm 1981-2007, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã đảm nhận chức vụ trưởng Ban Hoằng Pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, chuyên đào tạo về hoằng pháp cho các tăng sĩ trong khắp các tỉnh thành trên cả nước. Giai đoạn từ năm 1989 đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã đảm nhận vai trò là Tổng biên tập báo Nguyệt San Giác Ngộ. Giai đoạn từ năm 1999 đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã đảm nhận vai trò trưởng Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Cho đến bây giờ, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng hiện đã được công nhận là chứng minh đạo sư Thiên Thai Thiền Giáo Tông thuộc đời thứ 43. Ngài đã được đông đảo chư tăng ni và Phật tử cả nước biết đến là một vị trụ trì của nhiều ngôi chùa nổi tiếng nhất Việt Nam hiện tại, có thể kể đến như là Việt Nam Quốc Tự được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh;
Viện Chủ Tổ đình Ấn Quang được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Viện Chủ Tổ đình Huê Nghiêm được tọa lạc tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Viện Chủ Chùa Huê Nghiêm II được tọa lạc tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Viện Chủ Chùa Linh Sơn Bửu Thiền được tọa lạc tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Viện Chủ Tổ đình Linh Nguyên được tọa lạc tại ấp Bình Tả 1, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Về quá trình tu hành và hoạt động của Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng, từ năm 2002-2023, Ngài từng đảm nhiệm nhiều chức vụ đặc biệt quan trọng trong Ban Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Một số thành tựu vĩ đại của Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng. Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng, từ sau khi ra nước ngoài học tập và trở về nước, đã thực hiện được rất nhiều việc làm có ý nghĩa. Đặc biệt nhất phải kể đến đó là những công việc duy trì và phát triển hoạt động tu học của chư Tăng Ni, Phật tử trên khắp cả nước. Trong đó, một số thành tựu vĩ đại sau đây của Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng sẽ luôn luôn được nhân dân ghi nhớ mãi. 1. Xây dựng nên ngôi chùa Huê Nghiêm II. Ngôi chùa Huê Nghiêm II là ngôi chùa vốn thuộc hệ phái Bắc Tông, có địa chỉ nằm tại số 299B, đường Lương Định Của, phường Bình Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Ban đầu phần đất xây dựng ngôi chùa này đã được Cố trưởng lão Hòa Thượng Thích Hồng Tín kính tặng cho Tổ đình Huê Nghiêm, thành phố Thủ Đức từ năm 1899 và được dùng để sản xuất lương thực, thực phẩm thiết yếu cho Tổ đình. Tuy nhiên sau năm 1975 đất nước được thống nhất, Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng đã kêu gọi công đức cùng với sự giúp sức của cộng đồng nhằm xây dựng ngôi chùa Huê Nghiêm II trên mảnh đất đó, với mục đích để tăng chúng và giúp chư Tăng Ni, Phật tử có nơi để nghỉ ngơi và tu học hàng ngày. Ngôi chùa này đã được Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức công nhận vào năm 1998. Vào mỗi dịp đại lễ Phật đản hàng năm, ngôi chùa Huê Nghiêm II thường được chọn để làm nơi để hành lễ tập trung cho hàng trăm, hàng ngàn chư Tăng Ni, Phật tử khắp cả nước tới để tham dự. Kể từ tháng 5 năm 2017, chùa Huê Nghiêm II đã được Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng trao quyền trụ trì cho Hòa Thượng Thích Lệ Trang dẫn dắt cho đến ngày nay. 2. Trùng tu thành công Việt Nam Quốc tự. Nhân dịp ngày vía Quán Thế Âm Bồ Tát diễn ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2014 theo dương lịch, Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng đã chính thức khởi công xây dựng và trùng tu lại ngôi chùa Việt Nam Quốc tự. Công trình này được cho là công trình tôn giáo trọng điểm và quan trọng để chào mừng Đại hội đại biểu Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 và kỷ niệm thành lập nên Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Bên cạnh nguồn kinh phí kêu gọi được từ nhiều tổ chức và nhà hảo tâm, Việt Nam Quốc tự đã được trùng tu lại thành công, với quy mô vô cùng đồ sộ và đẹp mắt, kinh phí để hoàn thiện lên tới hơn 250 tỷ đồng. Công trình này chính thức được khánh thành vào ngày mùng 7 tháng 11 năm 2017. Đông đảo chư Tăng Ni, Phật tử luôn cảm thấy phấn khích và tự hào mỗi khi đến đây. 3. Thành lập đạo tràng Pháp Hoa. Đạo tràng Pháp Hoa hiện nay là nơi tập hợp của đông đảo chư Tăng Ni, Phật tử đủ mọi lứa tuổi, đặc biệt là các Phật tử tuổi trẻ của Tổ đình Ấn Quang, hàng năm về đây tu hành. Ban đầu, đạo tràng Pháp Hoa đã được Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng xây dựng chỉ với khoảng 40 thanh thiếu niên tới chùa Ấn Quang để sinh hoạt, học tập theo tinh thần Phật giáo phù hợp với giới trẻ. Tuy nhiên về sau này, rất nhiều hoạt động bổ ích tại chùa như học giáo lý, tụng kinh, dâng hoa cúng dường đã tác động tích cực tới nhiều hơn các Phật tử ở các lứa tuổi khác nhau. Từ đó đã hình thành nên một đạo tràng tu học lớn mạnh và phát triển cực thịnh cho tới ngày hôm nay. Tuy nhiên không dừng lại ở đó, đạo tràng Pháp Hoa còn được lan truyền rộng rãi ra đến tận cộng đồng hải ngoại, nơi có những người Việt sinh sống, học tập và làm việc tại nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, Pháp, Đức, Canada. Bởi chính những đệ tử chân truyền của Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng, nhờ đó mà đạo Phật đã có cơ hội được phổ cập ngày càng rộng rãi hơn đến với nhiều người dân xa xứ. Với nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp Hoằng Pháp nói chung và đóng góp cho nền Phật giáo của nước nhà nói riêng, Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng đã nhận được rất nhiều tặng thưởng lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Một số tặng thưởng và vinh dự quý giá có thể kể đến như: năm 2008, Đại học Maha Chulalongkorn Rajavidyalaya, trực thuộc Hoàng gia Thái Lan, đã trao tặng bằng tiến sĩ danh dự cho Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng. Bởi những công đức và đóng góp của Hòa Thượng đối với sự nghiệp Hoằng Pháp và giáo dục Phật giáo nói chung, Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng cũng chính là nhà sư Việt Nam thứ hai được trao tặng danh dự này. Trước đó, Cố trưởng lão Hòa Thượng Thích Minh Châu cũng vinh dự được trao danh hiệu này. Vào tháng 11 năm 2011, tại chùa Huê Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh là ông Lê Minh Trí đã thay mặt Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ trao tặng huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, trao cho Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Quảng.
Tháng 2 năm 2016, tại Viện Công nghệ Châu Á, Thái Lan, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã được Liên minh các nhà lãnh đạo Phật giáo hàng đầu thế giới trao tặng giải thưởng lãnh đạo xuất sắc Phật giáo thế giới trước sự chứng kiến của hàng ngàn đại biểu Phật giáo được mời tới từ 51 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Đến tháng 11 năm 2017, tại Việt Nam Quốc Tự, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, ông Tất Thành Cang đã thay mặt Chủ tịch nước trao tặng Huân chương Lao động hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao cho Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Cho đến nay, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã biên soạn và dịch thuật được hơn 50 tác phẩm nghiên cứu Phật học, trong đó có cả tác phẩm đã được phiên dịch từ các tài liệu uy tín đến từ nước ngoài. Một số tác phẩm nổi bật nhất của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể kể đến như các tác phẩm biên soạn: Kinh Bổn Môn Pháp Hoa, Lược giải Kinh Pháp Hoa, Lược giải Kinh Duy Ma, Lược giải Kinh Hoa Nghiêm, Nghi thức Vu Lan Báo Hiếu, Nghi thức Sám hối Hồng Danh, Hoằng Pháp và Trụ trì, Nghi thức Cầu An, Tư tưởng Phật giáo nhập thế và phát triển. Các tác phẩm phiên dịch: Kinh A Di Đà, Kinh Đại Bảo Tích, Kinh Dược Sư và còn nhiều tác phẩm kinh điển khác mà bạn có thể tìm đọc. Bên cạnh việc sáng tác, biên soạn, dịch thuật các đầu sách hay về kinh thư, Phật Pháp, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng còn rất hay giảng giải các bài giảng đạo trên một số nền tảng mạng xã hội. Để từ đó chư tăng ni, Phật tử có thể theo dõi dễ dàng, học được nhiều bài học hay và bổ ích. Một số bài giảng hay nhất của Đại lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể kể đến như Quyết lòng tìm tới Linh Sơn, Quán chiếu nhân duyên để sống có ý nghĩa, Hạnh và nghiệp, Chân lý của cuộc sống, Cảm thức về Đại lễ Vu Lan, Tự mình trị hết bệnh tật. Tóm tắt tiểu sử và thành tựu nổi bật của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có tên thế danh là Trần Hữu Phước, tên pháp danh là Thích Thanh Từ, sau này thầy đổi lại tên húy là Trần Thanh Từ. Thầy sinh vào ngày 24 tháng 7 năm 1924 tại quê hương ấp Tích Khánh, xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ xưa, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long. Song thân phụ mẫu của Đại lão Hòa thượng là cụ ông Trần Văn Mão và cụ bà Nguyễn Thị Đủ. Cụ Trần Văn Mão theo nghiệp nho từ khi còn nhỏ, giữ nếp sống giản dị, thanh cao và là một tín đồ của đạo Cao Đài. Cụ Nguyễn Thị Đủ quê quán ở làng Thiện Mỹ, quận Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Cụ Nguyễn Thị Đủ là một người chân chất hiền lành, làm ăn tần tảo, sớm tối tận tụy, hy sinh cả đời vì chồng vì con. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ tuy là ngài sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn cơ hàn, thế nhưng Hòa thượng đã vượt lên chính mình với những tố chất nổi bật riêng ngay từ khi còn thơ ấu. Hòa thượng thích đọc sách, có chí xuất trần, trầm tính và ít nói, đặc biệt là Hòa thượng hết lòng hiếu thảo với phụ mẫu và thường xuyên đi làm việc thiện. Năm Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ lên 9 tuổi, phụ thân cho ngài đi cùng lên Mốc Văn, Long Xuyên để thọ tang một người bác thứ ba trong gia đình. Đó là lần đầu tiên Hòa thượng được theo cha đến thăm chùa Sơn Tiên ở tận trên núi Ba Thê để làm lễ cầu siêu cho bác. Nghe tiếng chuông chùa ngân vang cô tịch, giữa khoảng thinh không, duyên xưa gặp lại, tự bao giờ như có một nỗi niềm giao cảm đã khiến Hòa thượng rung động, người bất thần xuất khẩu thành thơ. Non đỉnh là nơi thú lắm ai, cảnh đó nhàn du của khách tài. Tiếng mõ công phu nhân tỉnh giấc, văng vẳng chuông hồi quá bi ai. Chí xuất trần của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có thể nói rằng từ đây đã nổi dậy. Thầy theo dòng đời chìm nổi và nhất là trong cuộc sống thời loạn lạc, Hòa thượng thêm đau xót và thấm thía những nỗi thống khổ tận cùng của con người. Vì thế chí xuất trần của Đại lão Hòa thượng càng thêm mãnh liệt hơn. Tâm niệm của ngài luôn ấp ủ là nếu tôi không thể làm một viên đan dược thần kỳ để cứu tất cả các căn bệnh cho chúng sinh, thì ít ra tôi cũng là một viên thuốc bổ có thể giúp ích cho nhiều người bớt khổ. Hữu quả ắt hữu nhân, cánh cửa thiền môn đã hé mở, con đường sáng đã đón ngài rẽ sang từ hôm đó. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến chùa Phật Quang, làm công quả được 3 tháng, vào đúng ngày rằm tháng 7 năm 1949. Khi nghe tiếng mõ tiếng chuông thúc giục và thiền môn đã mở cánh cửa đón chào, Hòa thượng quỳ lạy xin phép phụ mẫu cho mình đi xuất gia. Được cha mẹ đồng ý, nên Hòa thượng Thích Thanh Từ thấy trong lòng vui mừng hớn hở. Hòa thượng quay trở lại chùa Phật Quang chính thức xuống tóc xuất gia và được sư tổ Thiện Hoa ban cho ngài pháp danh là Thanh Từ. Khi ước nguyện bấy lâu đã thành hiện thực, từ đó Hòa thượng Thích Thanh Từ theo tổ công phu bái sám siêng năng, vừa học giáo lý, vừa dạy các em nhỏ những bài giảng về Phật Pháp. Ngoài ra,
Hòa thượng còn phụ sư tổ trong chùa, chăm sóc, trông nom hàng chục chú tiểu. Tuy công việc khá nhiều, nhưng Hòa thượng vẫn để tâm học những bộ kinh thư. Trong 2 năm 1949 và 1950, Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến Phật học đường Phật Quang tại chùa Phật Quang để theo học lớp sơ đẳng năm thứ 3. Đến năm 1951, Hòa thượng bắt đầu học lên lớp trung đẳng. Cũng trong năm 1951 đã xảy ra binh biến tại chùa Phật Quang. Sư tổ Thiện Hoa đã phải sơ tán tất cả các tăng chúng đến chùa Phước Hậu. Hòa thượng Thích Thanh Từ cũng đi cùng tất cả các chúng tăng trong đợt đó, và chính tại chùa Phước Hậu, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã được thụ giới sa di, do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Khánh Anh. Tới năm 1953, Hòa thượng Thích Thanh Từ theo thầy bổn sư là Tổ Thiện Hoa đến Sài Gòn để tiếp tục theo học lớp trung đẳng ở Phật học đường Nam Việt tại chùa Ấn Quang. Tại đây, Hòa thượng tiếp tục được thụ giới cụ túc, do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Huệ Quang. Hòa thượng Thích Thanh Từ đã theo học cao đẳng Phật học từ năm 1954 đến năm 1959 tại Phật học đường Nam Việt. Các thầy ra trường cùng đồng khóa với Hòa thượng Thích Thanh Từ như quý thầy Hòa thượng Thích Từ Thông, quý thầy Hòa thượng Thích Huyền Vi và quý thầy Hòa thượng Thích Thiền Định. Trải qua lớp sơ đẳng, lớp trung đẳng và cao đẳng Phật học, sau gần 10 năm, đoạn đường tăng sinh của Hòa thượng Thích Thanh Từ kể như là đã hoàn tất. Hòa thượng bắt đầu bước sang thời kỳ giáo hóa và giảng đạo. Hòa thượng Thích Thanh Từ là một vị giảng sư rất có uy tín lúc bấy giờ trong giảng sư đoàn của Ban Hoàng Pháp và được đông đảo Phật tử xa gần kính trọng quý mến. Những thành tựu nổi bật đã đạt được của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã từng làm rất nhiều chức vụ quan trọng trong giáo hội Phật giáo từ năm 1960 đến năm 1964, cụ thể như những chức vụ Phó vụ trưởng Phật học vụ, giáo sư kiêm quản viện Phật học Huệ Nghiêm, vụ trưởng Phật học vụ, giảng sư viện Đại học Vạn Hạnh và các Phật học đường Từ Nghiêm, Phật học đường Dược Sư. Sau lễ hoàn khóa, cao trung chuyên khoa tại Huệ Nghiêm và Dược Sư, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã xin phép Tổ Thiện Hoa được về ẩn tu trên núi. Khi này, Hòa thượng đã thật sự giã từ Phấn Bảng, giã từ Phật học viện, vì tứ chúng Hòa thượng đã miệt mài cùng năm tháng. Thế nhưng tăng ni hai tiếng vẫn xoáy sâu vào lòng Hòa thượng, để sau này thầy trò lại gặp nhau, chút duyên ấy thêm càng son sắt trên đỉnh Tương Kỳ. Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ vào tháng 4 năm 1966, Ngài đã dựng pháp lạc thất trên núi Tương Kỳ, Vũng Tàu. Ngôi thất lá, 4 thước đơn sơ vuông vức với bộ Đại Tạng Kinh. Thế nhưng, một thiền tăng nghèo đã ấp ủ, quyết nhận lại cho Kỳ được một hạt châu vô giá của chính bản thân mình. Rằm tháng 4 năm Mậu Thân 1968, với tuyên bố nhập thất vô hạn định của Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ, một lời nhất ngôn cửu đỉnh, thệ không xuất thất, nếu đạo không minh. Thế là khép đôi cánh cửa sải, toàn thể môn nhân một lòng mong đợi, quy ngưỡng lên non. Tháng 7 năm 1968, Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã liễu đạt lý sắc không, thấu suốt bát nhã thật tướng. Trông qua tạng kinh từ con mắt bát nhã đã được khai thông lời Phật, ý tổ. Thâm ý nhà thiền trong giáo lý Đại Thừa đã được Hòa thượng Thích Thanh Từ khám phá từ công phu thiền định của Ngài. Đúng ngày mùng 8 tháng 12 năm 1968, Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ tuyên bố xuất thất giữa bao niềm hân hoan của hàng ngàn tăng ni, Phật tử trên toàn quốc. Nước cam lộ từ đây dưới khắp, suối từ bi trong vắt độ phàm nhân. Thất pháp lạc, xứng đáng là một linh hồn của dòng thiền chân không. Đánh dấu một giai đoạn chuyển mình, chính tại nơi đây, một bước ngoặt lớn trong cuộc đời tu hành của một vị thiền sư. Hoài bão tu thiền của Hòa thượng Thích Thanh Từ đã thai nghén bao năm trong đơn độc và thầm lặng, đến đây mới thật sự có điểm khởi phát và lớn dậy. Để Phật giáo Việt Nam sau này vinh dự đón nhận một ngôi sao sáng, trang lịch sử, thiền sử Việt Nam khai mở, huy hoàng rực rỡ nhất vào cuối thế kỷ 20. Tôi là kẻ nợ của tăng ni và Phật tử, Hòa thượng Thích Thanh Từ nói, ai biết đòi thì tôi trả trước, còn ai chưa biết đòi thì tôi sẽ trả sau. Cả cuộc đời Ngài đã dốc hết sức mình để tìm ra chính pháp, đặc biệt Hòa thượng Thích Thanh Từ đã làm hồi sinh lại dòng thiền tông đã bị mai một từ cổ triều, Phật Hoàng, Trần Nhân Tông. Tạo điều kiện tu hành tinh tiến cho các tăng ni thì Phật Pháp mới ngày càng lớn mạnh được. Niềm vui của ta là hàng ngày thấy tăng ni tu hành tiến bộ, Hòa thượng nói, ta gửi gắm hoài bão của ta vào hết sự tu tập nỗ lực của các con. Tăng ni tu có niềm vui việc lớn được sáng, đó là biết thương, tưởng nhớ đến ta, bằng ngược lại thì ta thật là chưa đủ phúc để được vui trước khi ta về với Phật. Bởi vì Thiền Tông Việt Nam là nguyện vọng khôi phục của ta, đặc biệt là khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử, từ cổ triều, Phật Hoàng, Trần Nhân Tông mà tâm nguyện của ta vẫn chưa được thành tựu. Cả một đời Đại lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã chu du trên toàn thế giới để truyền bá tư tưởng Phật Pháp và thành lập vô số những thiền viện để làm nơi giảng dạy,
những phương pháp tu hành cho các tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước. Tổng số Phật tử đã phát tâm quy y với Đại Lão Hòa Thượng Thích Thanh Từ là 84.860 người, trong số đó có 9.600 người ngoại quốc và 175.260 người trong nước. Donate về tiểu sử và những thành tựu nổi bật của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông hiện nay chưa có nhiều thông tin về ngày tháng sinh cũng như thế danh của ngài. Chỉ biết rằng Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông sinh vào năm 1927 tại tỉnh Trà Vinh, nước Việt Nam. Hiện tại, Hòa Thượng đang cư trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình thiện trí thức, cực kỳ có điều kiện. Gia đình của ngài đều là những con người có lòng yêu nước nồng nàn, to lớn. Ngay từ thuở nhỏ, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đã được cha mẹ giáo dục một cách vô cùng cẩn thận. Bản thân Hòa Thượng vốn có sự yêu thích tìm tòi những thứ xung quanh và rất đam mê đọc nhiều các loại kinh sách khác nhau, trong đó có những quyển sách nói về Phật Pháp. Do đó mà cơ duyên tìm đến Phật Pháp đã được nhen nhóm trong lòng ngài ngay từ khi còn thơ ấu. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đã sớm quy y trốn cửa Phật. Ngài đạt được nhiều thành tựu to lớn trong công cuộc hoằng dương Phật Pháp và phát triển đạo Phật, được đông đảo chư tăng ni, Phật tử yêu mến cho đến tận ngày nay. Quá trình xuất gia và thành tựu của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông. Hiện không có quá nhiều thông tin cho biết chi tiết về các năm tháng hoạt động, tu hành của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông. Chỉ biết rằng ngài vốn bắt đầu xuất gia tu hành vào năm 1946, khi ngài 19 tuổi và sau đó ngài được ban pháp hiệu là Như Huyễn Thiền Sư. Ngài chủ yếu tu hành, làm dịch giả và giảng sư cho những bộ kinh nổi tiếng hiện nay như bộ kinh Đại Thừa Liễu Nghĩa, Duy Thức Học. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông rất thích tìm tòi, đọc sách, biên dịch các bộ kinh thư cho chúng tăng ni, Phật tử có điều kiện được học tập tốt nhất, mặc dù khi đó giai đoạn trước năm 1975 đất nước vẫn đang còn chiến tranh với muôn vàn những khó khăn. Sau giai đoạn năm 1975, khi đất nước hoàn toàn thống nhất, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đã tham gia vào Ban Liên lạc Phật giáo yêu nước của thành phố Hồ Chí Minh. Ngài chịu trách nhiệm kết nối những chư tăng ni, Phật tử có tấm lòng yêu nước trên khắp miền Nam thời bấy giờ, kết nối lại với nhau, một lòng chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước và phục hưng tôn giáo tín ngưỡng. Đến năm 1981, khi này Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức được thành lập, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông được giáo hội bổ nhiệm ngài làm phó ban trị sự Tổng hội Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời, bổ nhiệm ngài kiêm giữ chức Ủy viên Giáo dục Tăng ni Thành hội Phật giáo. Sau giai đoạn năm 1981, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông được giáo hội bổ nhiệm làm hiệu trưởng trường cơ bản Phật học thành phố Hồ Chí Minh tại ngôi chùa Vĩnh Nghiêm khoảng 10 năm. Sau đó, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông về ngôi chùa Thiên Minh, tọa lạc tại số 614, đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để làm hiệu trưởng trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Nhằm chuyên môn hóa giáo dục, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông cùng Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 9 năm 2005 đã triển khai lễ khởi công động thổ xây dựng trường trung cấp Phật học mới tại địa chỉ số 1, đường số 8, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh với tổng diện tích hơn 2.000 m², bao gồm 2 tầng. Tầng 1 dùng làm văn phòng, tầng 2 được chia làm đôi, một nửa làm giảng đường cho lớp trung cấp và một nửa làm giảng đường cho lớp cao đẳng. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đã gắn bó với trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh từ khi khai sáng đến nay đã hơn 32 năm. Trưởng lão Hòa Thượng là một vị giảng sư uyên thâm thông tạng giáo kinh điển, luật, luận. Ngài tỏa bóng mát to lớn cho toàn thể chư tôn đức và tăng ni sinh trường trung cấp Phật học, được nương tựa vào kiến thức Phật pháp uyên bác của ngài. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đang ở chùa nào? Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông hiện đang làm hiệu trưởng và sinh sống tại trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Tính đến năm 2023 này, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đã được 96 năm tuổi đời và 77 năm tuổi đạo. Những năm cao niên, mặc dù ngài về thất tịnh dưỡng nhưng cứ 5 giờ sáng mỗi ngày, Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông vẫn đều đặn đăng tòa thuyết giảng cho chư tăng ni, Phật tử các giới qua hình thức trực tuyến. Ngày mùng 1 tháng 4 năm 2022, trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh tuế cho Trưởng lão Hòa Thượng. Đây là buổi lễ nhằm tri ân công ơn to lớn của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông đối với sự phát triển của nhà trường cũng như Phật giáo nói chung. Cầu chúc cho Trưởng lão Hòa Thượng sẽ luôn mạnh khỏe và sống trường thọ. Ngài sẽ luôn là tấm gương sáng cho hàng vạn chúng tăng ni, Phật tử hậu thế noi theo. Những bài giảng hay nhất của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông. Một số bài giảng hay nhất của Trưởng lão Hòa Thượng Thích Từ Thông
Các độc giả có thể tìm kiếm dễ dàng trên trang YouTube hoặc một số phương tiện truyền thông khác. Các bài giảng đó có thể kể đến như sau. Muốn cúng dường 10 phương. Đừng lơi cảnh giác. Ngũ căn, mê tín tràn lan. Đường lối Phật có lạc hậu không? Đạo đế, không nghe uổng một đời người. Học tu thiền đúng lời Phật. Phật có chịu cầu nguyện. Hiểu sai về linh hồn. Những câu nói ý nghĩa nhất của trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông. Hàng phục tâm, không chấp ta hàng phục. Đã trụ tâm không nghĩ là ta có cách trụ tâm tốt. Diệt độ chúng sinh, không chấp ta giúp họ. Sinh hoạt ngang rộng cùng khắp, không chấp không gian chứa đựng bao nhiêu. Trưởng thành nhỏ lớn, không chấp thời gian dưỡng nuôi. Dù nói chân lý không chấp ta đã nói gì. Hành các hạnh lành, không chấp có phước đức. Dù đã giải thoát, không chấp ta đắc niết bàn. Dù nói vạn pháp, không chấp pháp một. Dù nói các pháp đều là Phật pháp, nhưng không chấp Phật pháp là pháp có thật. Dù gọi quả A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề, nhưng không chấp đó là một cảnh, một nơi nào. Muốn có cơ hội thấy được Như Lai thời, phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, nhược kiến chư tướng, phi tướng tức kiến Như Lai. Vì Như Lai là bản thể như chân thật của hiện tượng vạn pháp, hay nói cách khác, Như Lai là pháp thân Phật, là tự tánh thanh tịnh bản nhiên của vạn pháp. Tóm tắt quá trình xuất gia tu hành và độ chúng của Cố Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh. Cố Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh có thế danh là Nguyễn Văn Bình, pháp danh là Thiện Chánh, pháp tự là Chí Tịnh, pháp hiệu là Hân Tịnh, húy là Nhiệt Bình. Ngài vốn sinh vào ngày 17 tháng 10 năm 1917, dương lịch, tức ngày mùng 2 tháng 9 năm Đinh Tỵ, âm lịch, tại làng Mỹ An Hưng, phường Cái Tàu Thượng, quận Châu Thành, tỉnh Sa Đéc. Nay là xã Mỹ An Hưng, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp. Thân phụ của Ngài là cụ ông Nguyễn Văn Cân, thân mẫu của Ngài là cụ bà Nguyễn Thị Truyện. Ngài sinh ra và lớn lên trong một gia đình có 6 anh chị em, bao gồm 2 anh trai và 4 chị gái. Bản thân Ngài là người con trai út trong gia đình. Năm Ngài lên 3 tuổi đã phải mồ côi cha, tiếp đến năm Ngài lên 7 tuổi lại phải mồ côi mẹ. Khi song thân của Ngài đều qua đời, Ngài sống cùng với các anh chị ruột trong nhà và được học hết chương trình tiểu học tại tỉnh nhà, rồi sang học chữ Nho với người chú, học nghề thuốc bắc với người anh họ. Cố Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được sinh trưởng trong một gia đình trung nông có tấm lòng phúc hậu, nhân từ, có nề nếp đạo đức vững chắc và luôn một lòng kính tin Tam Bảo. Năm 1937, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đến chùa Vạn Linh, trên núi Cấm, tại ấp Vỗ Đầu, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang, để xin xuất gia làm đệ tử với thầy bổn sư trụ trì là Cố trưởng lão Hòa thượng Thích Thiện Quang. Khi tổ thượng Thiện Hạ Quang vừa trông thấy Ngài, tổ liền ấn chứng, các ông đừng khinh chú này, đời trước chú ấy đã từng làm hòa thượng. Sau khi được tổ cho phép xuất gia và được tổ ban cho pháp danh là Thiện Chánh, pháp hiệu là Hân Tịnh, húy là Nhiệt Bình, tiếp nối dòng pháp Lâm Tế Gia Phổ đời thứ 41. Sau khi xuất gia, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đã đi tham học Phật Pháp với Chư Sơn Thiền Đức ở trong và ngoài tỉnh, lần lượt nghiên cứu tài liệu Phật học in trong tạp chí Từ Bi Âm, do Hội Nam Kỳ nghiên cứu Phật học, chùa Linh Sơn Bửu Thiền Sài Gòn ấn hành và tham học với Đại Lão Hòa thượng Bích Liên, chùa Liên Tôn Bình Định. Năm 1940, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh cùng với Đại Lão Hòa thượng Thích Thiện Hòa, Đại Lão Hòa thượng Thích Thiện Hoa tiếp tục ra Huế học. Trước tiên, Ngài theo học lớp trung đẳng tại Phật học đường Tây Thiên, do trưởng lão Hòa thượng Viện chủ chùa Thiền Tôn làm giám đốc. Sau đó Ngài theo học lớp cao đẳng tại Phật học đường Báo Quốc, do trưởng lão Hòa thượng Viện chủ chùa Tường Vân làm giám đốc, Cố trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Độ là đốc giáo. Năm 1941, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đăng đàn thọ sa di giới tại chùa Quốc Ân, Huế và được Cố trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Độ ban cho Ngài pháp tự là Chí Tịnh. Sau khi mãn khóa cao đẳng Phật học năm 1945, Ngài trở về miền Nam để hoằng pháp và hành đạo cho đến lúc Ngài viên tịch. Quá trình hành đạo, tu tập của Cố Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh. Năm 1945, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đã cùng với Đại Lão Hòa thượng Thích Thiện Hoa thành lập Phật học đường Phật Quang tại huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long, do Đại Lão Hòa thượng Thích Thiện Hoa làm giám đốc, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh làm đốc giáo kiêm giáo thọ. Để viên mãn tam đàn giới pháp, năm 1945, Đại Lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được đăng đàn thọ tỳ kheo và Bồ Tát giới tại chùa Long An, tọa lạc số 608,
đường Trần Hưng Đạo, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, do trưởng lão Hòa thượng Chánh Quả làm đàn đầu hòa thượng. Năm 1948, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh về thành phố Sài Gòn và thành lập Phật học đường Liên Hải tại chùa Vạn Phước, tại xã Bình Trị Đông, huyện Long Hưng Thượng, tỉnh Chợ Lớn, nay thuộc quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Do Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh làm giám đốc, còn Đại lão Hòa thượng Thích Huyền Dung làm đốc giáo. Năm 1950, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh nhập thất tịnh tu tại chùa Linh Sơn, tọa lạc số 104, đường Hoàng Hoa Thám, phường 2, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Năm 1951, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh cùng Đại lão Hòa thượng Thích Thiện Hòa sáp nhập 3 Phật học đường Liên Hải, Mai Sơn, Sùng Đức thành Phật học đường Nam Việt, trụ sở đặt tại chùa Ấn Quang, tọa lạc tại quận 10, tỉnh Chợ Lớn, nay là số 243, đường Sư Vạn Hạnh, phường 9, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 1951 đến năm 1956, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh tham gia vào ban giảng huấn và giảng dạy cho lớp cao đẳng Phật học. Năm 1954, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh khởi công xây dựng chùa Vạn Đức tại đường Tô Ngọc Vân, phường Tam Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1955, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh sáng kiến thành lập Hội Cực Lạc Liên Hữu tại chùa Vạn Đức, do Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh làm liên trưởng, Đại lão Hòa thượng Thích Huệ Hưng làm liên phó. Năm 1957, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại hội Giáo hội Tăng già Nam Việt cử ngài làm trị sự phó và kiêm trưởng ban giáo dục Giáo hội Tăng già Nam Việt. Đồng thời, ngài kết hợp với Đại lão Hòa thượng Thích Thiện Hoa, Đại lão Hòa thượng Thích Thiện Hòa mở các khóa Như Lai sứ giả tại chùa Pháp Hội, chùa Tuyền Lâm, chùa Dược Sư để đào tạo trụ trì và giảng sư cho giáo hội. Năm 1959, trong Đại hội Giáo hội Tăng già Toàn quốc Việt Nam kỳ 2, vào 2 ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 9 năm 1959, tại chùa Ấn Quang, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại hội suy cử ngài làm trị sự phó Giáo hội Tăng già Toàn quốc Việt Nam. Năm 1960 đến năm 1962, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh làm tuyên luật sư trong các đại giới đàn tổ chức tại chùa Ấn Quang, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh và tại chùa Pháp Hội, tọa lạc số 702, đường Điện Biên Phủ, phường 10, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh để truyền trao giới pháp cụ túc cho chư tăng. Năm 1962, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Giáo hội Phật giáo Trung Phần cung thỉnh ngài vào cương vị Phó Viện trưởng Phật học Viện Trung Phần Hải Đức Nha Trang. Năm 1964, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh làm trưởng đoàn đại biểu Giáo hội Tăng già Nam Việt tham dự Đại hội Thống nhất Phật giáo Việt Nam, được tổ chức tại chùa Xá Lợi, tọa lạc số 89, đường Bà huyện Thanh Quan, phường Võ Thị 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Trong những ngày 30, ngày 31 tháng 12 năm 1963 và ngày mùng 1 tháng 1 năm 1964 để thành lập Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Tại đại hội này, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được suy cử vào cương vị Tổng vụ trưởng Tổng vụ Tăng sự. Năm 1964, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đảm nhiệm cương vị làm tuyên luật sư trong đại giới đàn Quảng Đức, tổ chức tại chùa Việt Nam Quốc Tự, tọa lạc số 244, đường 3 tháng 2, phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1965, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đảm nhiệm cương vị Yết Ma đại giới đàn Quảng Đức tại Phật học viện Huệ Nghiêm Gia Định và tuyên luật sư đại giới đàn Từ Hiếu Thừa Thiên, Huế. Năm 1966, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh là tuyên luật sư đại giới đàn Quảng Đức tại Phật học viện Huệ Nghiêm, tọa lạc tại khu phố 2, đường Đỗ Năng Tế, phường An Lạc A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1966 đến năm 1968, tại Đại hội kỳ 2 Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được suy cử vào cương vị Chánh thư ký Viện Tăng Thống. Năm 1968 đến năm 1971, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh tham gia ban giảng huấn Phật học viện Huệ Nghiêm và ngài giảng dạy Phật Pháp cho lớp chuyên khoa Phật học trong 3 năm. Năm 1969, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đảm nhiệm cương vị tuyên luật sư trong đại giới đàn Quảng Đức, được tổ chức tại Phật học viện Huệ Nghiêm. Năm 1970, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đảm nhiệm cương vị khoa trưởng phân khoa Phật học tại Đại học Vạn Hạnh Sài Gòn đến năm 1975. Năm 1971, sau khi Giáo hội Phật giáo thành lập Viện Cao đẳng Phật học Huệ Nghiêm Gia Định, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được cử làm viện trưởng từ năm 1971 đến năm 1991. Năm 1973, trong phiên họp của Hội đồng Giáo phẩm Trung ương, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được cử làm thành viên Hội đồng Giáo phẩm Trung ương.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 1973, Ngài được cử làm Chủ tịch Hội đồng Phiên dịch Tam Tạng thuộc Viện Tăng Thống, Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Cũng trong năm 1973, tại Đại hội Giáo hội Trung ương kỳ 4, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được tấn phong Hòa thượng và được suy cử đảm nhiệm cương vị Phó Viện trưởng Viện Hóa Đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Cuối năm 1974, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại lão Hòa thượng Thích Thiện Hòa cử Ngài làm Cố vấn Hội đồng Quản trị Tổ đình Ấn Quang và các cơ sở trực thuộc Tổ đình. Năm 1975, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Hội đồng Giáo phẩm Trung ương cử làm trưởng ban kiến thiết Pháp Bảo Viện tại xã Linh Xuân Thôn, Thủ Đức Gia Định. Năm 1976, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được mời làm Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Năm 1977 và năm 1980, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được cử làm tuyên luật sư và chánh chủ khảo trong Đại giới Đàn Thiện Hòa, tổ chức tại chùa Ấn Quang. Tại Hội nghị đại biểu thống nhất Phật giáo Việt Nam, tổ chức tại thủ đô Hà Nội, từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 tháng 11 năm 1981, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại hội suy tôn ngôi vị thành viên Hội đồng chứng minh, suy cử cương vị Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự, kiêm trưởng ban tăng sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Năm 1982, tại Đại hội đại biểu Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh, nhiệm kỳ 1, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được cử làm trưởng ban trị sự Thành hội Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh từ năm 1982 đến năm 1987. Đến tháng 4 năm 1984, sau khi Hòa thượng Thích Chí thủ Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam viên tịch, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được suy cử quyền Chủ tịch Hội đồng trị sự, rồi Chủ tịch Hội đồng trị sự nhiệm kỳ 2 và những nhiệm kỳ tiếp theo cho đến ngày Ngài về cõi Phật. Từ năm 1984 đến năm 2013, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được cung thỉnh làm đàn đầu Hòa thượng đại giới đàn đầu tiên và những giới đàn tiếp theo của Thành hội Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức tại chùa Ấn Quang. Tháng 12 năm 1984, tại Đại hội Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 4, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại hội cử làm Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh. Tại Đại hội kỳ 3 năm 1992, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được Đại hội suy tôn lên ngôi vị đệ nhất Phó Pháp chủ, kiêm giám luật Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Từ Đại hội Mặt trận Toàn quốc lần thứ 2 năm 1983 cho đến Đại hội lần thứ 7, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh được bầu làm Ủy viên Đoàn Chủ tịch và tại Đại hội lần thứ 6, Đại hội lần thứ 7 năm 2009, Ngài còn được bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Năm 2004, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đảm nhiệm cương vị đàn đầu Hòa thượng đại giới đàn Chí Tấn do Ban trị sự Tỉnh hội Phật giáo Bình Dương tổ chức. Đặc biệt, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đã được Ban trị sự Tỉnh hội Phật giáo Bà Rịa Vũng Tàu cung thỉnh đảm nhiệm cương vị Hòa thượng đàn đầu truyền giới tỳ kheo tại Đại giới đàn Thiện Hòa 1 năm 1993, Đại giới đàn Thiện Hòa 3 năm 2000, Đại giới đàn Thiện Hòa 4 năm 2003, Đại giới đàn Thiện Hòa 5 năm 2006, Đại giới đàn Thiện Hòa 7 năm 2013. Ngoài ra, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh còn chứng minh nhiều đại giới đàn do Ban trị sự Phật giáo các tỉnh lân cận Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Những đóng góp to lớn của cố Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh. Năm 1995, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh tiến hành khởi công xây dựng lại chùa Vạn Linh và tháp Tổ Hồng Xứng trên núi Cấm tại ấp Vỗ Đầu, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang. Năm 2000, với tư cách Chủ tịch Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đã ký quyết định thông qua dự án và bổ nhiệm Ban trùng tu, cơ sở văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Thiền viện Quảng Đức tại số 294, đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường 8, quận 3, Thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2001, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh tiếp tục tiến hành việc trùng tu giảng đường chùa Vạn Đức, Phật đài Quan Âm, thư viện, thiền thất, phòng sách. Năm 2002, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh là chủ đầu tư xây dựng lại cơ sở văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Thiền viện Quảng Đức. Năm 2004, Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh khởi công xây dựng lại chánh điện, nhà tổ chùa Vạn Đức với quy mô lớn, trang nghiêm tú lệ, đã thành tựu viên mãn, xứng đáng là cơ sở giáo hội tại địa phương. Với những công đức mà Đại lão Hòa thượng Thích Chí Tịnh đã đóng góp cho nền Phật giáo nước nhà, thế nên Ngài đã được Nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng thưởng những danh hiệu, huân chương cao quý, huân chương Hồ Chí Minh, huân chương độc lập hạng nhất, huy chương vì sự nghiệp đại đoàn kết toàn dân, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ,
bằng tuyên dương công đức của Giáo hội Phật giáo Việt Nam và nhiều phần thưởng cao quý khác. Những tác phẩm mà Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh biên dịch. Mặc dù bận rộn nhiều công việc cho giáo hội, thế nhưng Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh vẫn dành thời gian để biên dịch và giảng kinh cho mọi người. Những tác phẩm mà Ngài đã dày công biên soạn, phiên dịch có thể kể đến như Kinh Pháp Hoa 1 quyển, Kinh Hoa Nghiêm 4 quyển, Kinh Đại Bát Niết Bàn 2 quyển, Kinh Đại Bát Nhã 3 quyển, Kinh Đại Bảo Tích Đại Tập 9 quyển, Kinh Phổ Hiền Hạnh Nguyện, Kinh Địa Tạng Bổn Nguyện, Kinh Tam Bảo, Kinh Phạm Võng Bồ Tát Giới, Kinh Pháp Hoa Cương Yếu, Kinh Pháp Hoa Thông Nghĩa, Đường về Cực Lạc, Tứ Hoàng Thệ Nguyện, Kinh A Mi Đà Giảng Giải, Kệ Niệm Phật, Sổ Niệm Phật Công Cứ, Ngộ Tánh Luận. Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh viên tịch khi nào? Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh là một trong những vị cao tăng đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp Hoàng Dương Phật Pháp. Ngài đã có những đóng góp, những công đức cực kỳ to lớn trong công cuộc chấn hưng, thống nhất và hòa hợp Phật giáo, góp phần xây dựng và bảo vệ khối đại đoàn kết dân tộc, phục vụ cho sự phát triển của đất nước. Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh chính là một bậc tôn sư trên đời, đã có rất nhiều công lao giáo dưỡng và dìu dắt hàng ngàn chúng tăng ni, giúp họ trưởng thành và noi theo tấm gương từ bi hỷ xả, tự giác giác tha của Ngài để bền vững đạo tâm và trang nghiêm cho giáo hội. Khi hạnh nguyện Hoàng Dương Phật Pháp, tế độ chúng sinh của Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh đã viên mãn, thì cũng chính là lúc Luật Vô Thường đưa Ngài trở về Tây Phương kiến Phật. Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh đã viên tịch vào lúc 9 giờ 15 phút, ngày 28 tháng 3 năm 2014, dương lịch, tức giờ Tỵ ngày 28 tháng 2 năm Giáp Ngọ, âm lịch, tại chùa Vạn Đức, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài trụ tại thế 98 tuổi và hạ lạp 69 năm. Một số câu nói nổi tiếng của Cố Đại Lão Hòa Thượng Thích Chí Tịnh. Mình sống trong thời mạt Pháp, lấy sức người để tu hành cũng giống như đang ở nơi giữa dòng sông, chẳng những chung quanh toàn là nước mà còn có sóng lớn nữa, hoặc nhiều khi còn xuất hiện những chỗ xoáy trũng. Do đó phải học bơi lội và phải bơi lội giỏi, nghĩa là lúc nào cũng cần phải cố gắng tinh tấn đừng để phóng dật. Lại phải lập chí nguyện lớn, chí nguyện càng dõng mãnh thì nghị lực mới phi thường. Và nhớ là đừng bỏ qua tu mót là chớ để thời gian trôi qua khi gặp được cơ hội để tu. Gặp việc thì làm việc, rảnh việc thì nhiếp tâm niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng. Dù còn trong sinh tử luân hồi, nếu cố gắng mót tu, mót phước thì cũng đầy đủ đạo Pháp, nuôi lớn được thân huệ mạng của chính mình. Nếu ai đã từng thực hành một thời gian rồi sẽ thấy, tu mót đôi khi lại lợi lạc nhiều hơn các khóa tu hành chính. Người xuất gia có sự nghiệp của người xuất gia. Cư sĩ tại gia có sự nghiệp của người tu tại gia. Chỉ là lớn hay nhỏ mà thôi. Tuy nhiên, nếu đã tạo sự nghiệp thì hãy như con nhện, chứ đừng như con tằm nhả tơ rồi chết trong cái kén của nó. Và cuối cùng nên giữ lại trong tâm chúng ta lời vàng ngọc quý giá vô cùng như sau từ bậc chân tu nhiều kiếp. Ngày tháng trôi qua nhanh lắm, một năm không mấy chốc đã hết rồi. Già, bệnh, chết không chừa một ai. Dù vô thường sinh tử, thân này tuy không bền lâu, nhưng mình phải cố gắng nương theo thân người này để tu hành, vượt qua biển sinh tử lên đến bờ giải thoát. Nếu chưa được như vậy thì cũng làm nhân duyên thủ thắng cho những đời sau bằng cách giữ đạo tâm kiên cố và gieo nhiều căn lành và làm cho nó tăng trưởng. Pháp của Phật rất rõ ràng, chỉ cầu ở nơi mình có chí nguyện và thực hành hay không thực hành mà thôi. Tóm tắt quá trình xuất gia và Hoàng Dương Phật Pháp của Cố Trưởng Lão Hòa Thượng Thích Minh Châu. Cố Trưởng Lão Hòa Thượng Thích Minh Châu có thế danh là Đinh Văn Nam, pháp danh là Tâm Trí, pháp tự là Minh Châu, pháp hiệu là Viên Dung. Ngài Thích Minh Châu sinh vào ngày 20 tháng 10 năm 1918 tại làng Kim Thành, Phủ Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Ngài sinh ra và lớn lên trong một gia đình có tới 11 người con, trong đó Ngài Thích Minh Châu là người con thứ tư trong gia đình. Dòng tộc của Cố Trưởng Lão Hòa Thượng Thích Minh Châu vốn có truyền thống hiếu học, tổ tiên trước đây của Ngài đều đỗ khoa bảng, giữ nhiều chức vụ quan trọng trong triều đình. Phụ thân của Ngài Thích Minh Châu là cụ ông Đinh Văn Chấp, vốn gốc người làng Kim Khê, xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An. Cụ ông Đinh Văn Chấp từng đỗ Hoàng Giáp khoa vào năm Quý Sửu 1913, niên hiệu Duy Tân thứ 7, khi đó cụ ông Đinh Văn Chấp mới chỉ 21 tuổi. Mẫu thân là cụ bà Lê Thị Đạt. Ông nội của Ngài Thích Minh Châu là tiến sĩ Đinh Văn Chất, cụ là một văn thân yêu nước, là thủ lĩnh trong phong trào Cần Vương tại Nghệ An. Kỵ nội của Ngài Thích Minh Châu là tiến sĩ Đinh Văn Phác, cụ thi đậu đệ tam giáp tiến sĩ, khoa thi đầu của triều Nguyễn năm 1822. Do Ngài Thích Minh Châu chịu ảnh hưởng từ gia đình có truyền thống hiếu học, đỗ đạt làm quan cao, chức trọng,
Vậy nên ngay từ thuở nhỏ Ngài Thích Minh Châu đã rất cố gắng chăm học, nên trí tuệ của Ngài phát triển sớm hơn so với các bạn đồng trang lứa. Năm 1932, khi này Hội An Nam Phật học ra đời, phong trào đã chấn hưng Phật giáo nở rộ khắp miền Trung. Bác sĩ tâm minh Lê Đình Thám là một Phật tử, một nhà trí thức yêu nước, được bầu làm hội trưởng kiêm làm chủ bút tạp chí Viên Âm. Ngoài ra, Ngài Thích Minh Châu cùng với em trai là giáo sư Minh Chi Đinh Văn Vinh đã đến tham gia với phong trào học Phật từ năm 1936. Do bác sĩ Lê Đình Thám tổ chức Hội An Nam Phật học, Ngài Thích Minh Châu còn được đảm nhiệm chức chánh thư ký của hội. Lúc đó, với tư cách là một Phật tử thành viên của hội, Ngài Thích Minh Châu đã hoạt động tích cực về nhiều mặt, giúp 17 tỉnh hội Phật giáo miền Trung phát triển Phật sự ngày càng lớn mạnh. Bên cạnh đó, Ngài còn là hạt nhân nòng cốt, hỗ trợ phát động phong trào thanh niên tham gia nghiên cứu đạo Phật. Ngài Thích Minh Châu còn là một trong những người sáng lập Đoàn Thanh niên Phật học Đức Dục và Gia đình Phật hóa phổ, về sau này đã được đổi tên thành Tổ chức Gia đình Phật tử Việt Nam. Vào năm 1939, Ngài Thích Minh Châu đã thi đỗ bằng cao đẳng tiểu học Đông Dương. Đến năm 1940, Ngài đã thi đỗ tú tài toàn phần tại trường Khải Định, nay là trường Quốc học Huế. Cũng trong thời gian này, Ngài Thích Minh Châu còn được bổ nhiệm làm thư ký tòa khâm sứ, tỉnh Thừa Thiên, khi đó Ngài mới chỉ 22 tuổi. Sau một thời gian làm việc tại tòa khâm sứ, Ngài Thích Minh Châu đã chứng kiến nhiều bất công khi người dân bị xét xử oan sai nên Ngài đã xin thôi việc. Tiểu sử hoạt động chi tiết của cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu. Năm 1946, Ngài Thích Minh Châu đến chùa Tường Vân, hiện nay tọa lạc tại đường Trần Thái Tông, phường Thủy Xuân, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế. Ngài xuất gia tu học với Hòa thượng Thích Tịnh Khiết, đệ nhất tăng thống Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất và được thầy bổn sư ban cho Ngài pháp danh là Tâm Trí. Trải qua những tháng ngày theo thầy tu học và chấp tác những công việc nặng nhọc tại tổ đình cũng như công việc trong hội, thế nhưng Ngài Thích Minh Châu không bao giờ trễ nải với công việc được giao phó. Ngài vừa là giảng sư, vừa là chú điệu đang thực hành nếp sống thiền môn. Năm 1949, Ngài Thích Minh Châu được thầy bổn sư cho phép thọ cụ túc giới tại giới đàn Hộ Quốc, tại chùa Báo Quốc, do chính thầy bổn sư Thích Tịnh Khiết làm đàn đầu hòa thượng. Trong đại giới đàn này, Ngài Thích Minh Châu được hội đồng thập sư đặc cách cho Ngài thọ tam đàn cụ túc và Ngài được thầy bổn sư ban cho pháp tự là Minh Châu, pháp hiệu là Viên Dung. Năm 1951, khi này hội thành lập trường trung học Bồ Đề đầu tiên tại Huế, Ngài Thích Minh Châu đã được giữ chức hiệu trưởng. Cũng trong năm 1951, tại Hội nghị Thống nhất Phật giáo Việt Nam ba miền, được tổ chức tại chùa Từ Đàm, Ngài Thích Minh Châu được cử làm đại biểu chính thức tham dự hội nghị. Năm 1952, Ngài Thích Minh Châu được sự chấp thuận của giáo hội và thầy bổn sư, Ngài bắt đầu đi du học tại Sri Lanka, học Pali và Anh văn tại Colombo. Năm 1955, Ngài Thích Minh Châu được trường Đại học Tích Lan ban tặng bằng Pháp sư. Sau đó, Ngài Thích Minh Châu tiếp tục sang Ấn Độ, du học tại trường Đại học Phật giáo Navanalanda Mahavihara thuộc Đại học Bihar, Ấn Độ. Năm 1958, Ngài Thích Minh Châu đỗ liên tiếp các văn bằng cử nhân Pali và Anh văn, đặc biệt là Ngài đỗ thủ khoa M.A. cao học về Pali và Abhidhamma, với đề tài so sánh tập Pali Trung Bộ Kinh với tập Trung A Hàm Hán Tự. Tháng 9 năm 1961, Ngài Thích Minh Châu là người Việt Nam đầu tiên đỗ tiến sĩ Phật học, văn học Pali tại Ấn Độ. Ngài đã được đích thân Tổng thống Ấn Độ năm đó trao cho Ngài văn bằng danh dự và khen ngợi Ngài không ngớt về luận văn này. Năm 1962 và 1963, Ngài Thích Minh Châu được trường Đại học Bihar, Ấn Độ mời Ngài ở lại trường để giảng dạy. Tại đây Ngài đã viết được nhiều tác phẩm bằng tiếng Anh rất có giá trị như Huyền trang nhà chiêm bái và học giả, Pháp hiển nhà chiêm bái khiêm tốn, so sánh tập Pali Milinda, Patha với tập Na Tiên Tỷ Kheo Hán Tự. Năm 1964, Ngài Thích Minh Châu trở về Việt Nam, Ngài đem hết khả năng của mình học được để ứng dụng Phật sự, phát triển sự nghiệp giáo dục và phiên dịch kinh tạng Pali. Sau đó Ngài được mời giữ các chức vụ như Phó Viện trưởng Viện Cao đẳng Phật học Sài Gòn từ năm 1964 đến năm 1965. Ngài tiếp tục giữ chức Tổng vụ trưởng Tổng vụ Văn hóa và Giáo dục Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất từ năm 1966 đến năm 1975. Sau khi đất nước Việt Nam thống nhất, trong năm 1975, Ngài Thích Minh Châu đã bàn giao Viện Đại học Vạn Hạnh cho Bộ Giáo dục quản lý. Năm 1976, Ngài Thích Minh Châu về cơ sở 2 để thành lập Viện Phật học Vạn Hạnh, tọa lạc tại số 750, đường Nguyễn Kiệm, phường 4, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây Ngài tiếp tục tập trung vào công việc phiên dịch toàn bộ kinh tạng Pali sang Việt ngữ. Ngài Thích Minh Châu còn dành thời gian để nhiếp hóa đồ chúng và dạy Phật Pháp cho các chúng tăng ni, Phật tử. Năm 1980, Ngài Thích Minh Châu tham gia vận động thống nhất Phật giáo nước nhà để thành lập Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Với sự đóng góp công sức to lớn của các vị chư tôn hòa thượng như Hòa thượng Thích Chí Thủ, Hòa thượng Thích Chí Tịnh, Hòa thượng Thích Thiện Hòa, Hòa thượng Thích Từ Hạnh, Hòa thượng Thích Thiện Châu, Hòa thượng Thích Hiền Pháp, cùng rất nhiều các vị chư tôn hòa thượng, thượng tọa, đại đức, tăng ni, cư sĩ, Phật tử ở khắp ba miền Bắc, Trung, Nam cùng đồng tâm góp sức cho công cuộc vận động này. Năm 1981, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã chính thức được thành lập. Đại hội suy cử Ngài Thích Minh Châu giữ chức Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam liên tiếp trong 3 nhiệm kỳ 1, 2, 3, từ năm 1981 đến năm 1997. Cũng trong năm 1981, Giáo hội thành lập Trường cao cấp Phật học Việt Nam, cơ sở 1 tại Hà Nội, hiện nay là Học viện Phật giáo Việt Nam tại Hà Nội. Ngài Thích Minh Châu đã được Giáo hội cử Ngài làm hiệu trưởng. Năm 1984, Giáo hội tiếp tục thành lập Trường cao cấp Phật học Việt Nam, cơ sở 2 tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay là Học viện Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Giáo hội đã suy cử Ngài Thích Minh Châu làm hiệu trưởng. Năm 1989, Ngài Thích Minh Châu đã thành lập Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam, do chính Ngài giữ chức viện trưởng, đồng thời Ngài giữ chức Chủ tịch Hội đồng phiên dịch Đại Tạng Kinh Việt Nam. Năm 1991, Ngài Thích Minh Châu thành lập Hội đồng chỉ đạo phiên dịch và ấn hành Đại Tạng Kinh Việt Nam, do Ngài Thích Minh Châu làm chủ tịch. Đại Tạng Kinh Việt Nam chính thức ra đời từ đó. Tháng 5 năm 1996, Ngài Thích Minh Châu đã được Hội đồng Đại học Mahachula-Longkorn Rajavidyalaya, Đại học Hoàng gia Thái Lan, phong tặng danh hiệu tiến sĩ Phật học danh dự. Để tuyên dương công đức, Ngài Thích Minh Châu đã phiên dịch 5 bộ kinh Nikaya sang tiếng Việt, gồm có Trường bộ kinh, Daya Nikaya, Trung bộ kinh, Majjhima Nikaya, Tăng chi bộ kinh, Anguttara Nikaya, Tương ưng bộ kinh, Samyutta Nikaya và Tiểu bộ kinh, Khuddaka Nikaya. Từ năm 1997 đến năm 2002, tại Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 4 và lần thứ 5, Đại hội đã suy tôn Ngài Thích Minh Châu vào ngôi vị thành viên Hội đồng chứng minh và suy cử Ngài giữ chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, liên tiếp 2 nhiệm kỳ 4 và nhiệm kỳ 5, từ năm 1997 đến năm 2007. Tại Đại hội đại biểu Phật giáo toàn quốc lần thứ 6, năm 2007 đến năm 2012, toàn thể đại hội đã suy tôn Ngài Thích Minh Châu lên giữ ngôi vị Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Đồng thời, Ngài Thích Minh Châu còn là đại biểu Quốc hội khóa 7, khóa 8, khóa 9 và khóa 10, từ năm 1981 đến năm 2002. Cũng trong thời gian này, Ngài Thích Minh Châu được bầu làm Phó Chủ tịch Hội đồng Khoa học Xã hội thành phố Hồ Chí Minh. Năm 2006, Ngài Thích Minh Châu đã gác bút nghỉ ngơi và an dưỡng tuổi già. Cuộc đời của Ngài như một tấm gương sáng về đức trí và giáo dục cho nhiều thế hệ tăng ni, Phật tử. Với đức tính điềm đạm và nhẫn nại của một bậc chân tu khả kính, với sự nghiệp to lớn về giáo dục, phiên dịch Đại Tạng Kinh, Ngài Thích Minh Châu luôn luôn để lại những tình cảm đặc biệt trong lòng Phật tử Việt Nam. Kinh sách của Ngài không phân biệt hệ phái Nam, Bắc, không phân biệt Đại Thừa hay Tiểu Thừa. Ai muốn đọc để tìm hiểu về giáo lý Phật Pháp thì cứ tìm kinh sách của Ngài để đọc. Trong Đại có Tiểu, trong Tiểu lại có Đại, đó là giáo lý giải thoát mà Ngài Thích Minh Châu đã thuyết giảng trong suốt gần 70 năm qua. Do công đức tu hành viên mãn, nên trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã viên tịch vào lúc 9 giờ 5 phút ngày 16 tháng 7 năm Nhâm Thìn, tức ngày mùng 1 tháng 9 năm 2012. Ngài trụ tại thế 95 năm tuổi đời và 67 năm tuổi đạo. Lễ tang của Ngài được tổ chức ngay trong khuôn viên của Thiền viện Vạn Hạnh. Ngày nay, mặc dù trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã nhập diệt vào cõi Niết Bàn, nhưng gương sáng trí tuệ và tinh thần giáo dục cho chư tăng ni, Phật tử Việt Nam, tinh thần phục vụ đạo Pháp cho dân tộc của Ngài vẫn còn mãi mãi với non sông đất nước, còn mãi với Giáo hội Phật giáo Việt Nam, còn mãi với chư vị tăng ni, Phật tử trong nước và rất nhiều nước trên thế giới. Cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã từng giữ những chức vụ nào? Các chức vụ mà cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã từng trải qua có rất nhiều, có thể kể đến như
nguyên đại biểu Quốc hội khóa 7, khóa 8, khóa 9 và khóa 10. Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Nguyên Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Nguyên Tổng vụ trưởng Tổng vụ Giáo dục Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Nguyên Viện trưởng Viện Đại học Vạn Hạnh. Nguyên Viện trưởng sáng lập Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Phiên dịch Đại Tạng Kinh Việt Nam. Nguyên Hiệu trưởng Trường cao cấp Phật học Việt Nam, cơ sở 1, Chùa Quán Sứ, Hà Nội, cơ sở 2, thành phố Hồ Chí Minh. Nguyên Viện trưởng Học viện Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Trụ trì Tổ đình Tường Vân, thành phố Huế, Viện chủ Thiền viện Vạn Hạnh thành phố Hồ Chí Minh. Phó Pháp chủ Hội đồng chứng minh Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Chính vì Ngài đã từng kinh qua hàng chục chức vụ lớn nhỏ khác nhau, cho nên Trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã nhận được nhiều tặng thưởng và huân chương cao quý của nhà nước Việt Nam, có thể kể đến gồm có Huân chương Hồ Chí Minh, Huân chương độc lập hạng nhì, Huân chương đại đoàn kết và nhiều huy chương, bằng khen và giấy khen. Giáo hội Phật giáo Việt Nam tặng bằng tuyên dương công đức. Những tác phẩm nổi tiếng mà cố Trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã dày công biên soạn và biên dịch. Trong suốt cuộc đời tu hành của mình, Trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu đã dày công nghiên cứu để biên soạn, biên dịch nên các tác phẩm để đời, góp phần đóng góp vào công cuộc phát triển của nền Phật giáo nước nhà. Các tác phẩm kinh điển của Ngài để lại có thể kể đến gồm có: 1. Các bộ kinh thư. Trường Bộ Kinh 2 tập, Trung Bộ Kinh 3 tập, Tương ưng Bộ Kinh 5 tập, Tăng Chi Bộ Kinh 5 tập. Tiểu Bộ Kinh gồm các tập sau: A. Pháp Cú, Kinh Lời Vàng. B. Kinh Phật Tự Thuyết. C. Kinh Phật Thuyết Như Vậy. D. Kinh Tập. E. Trưởng lão Tăng Kệ. G. Trưởng lão Ni Kệ. H. Bổn Sanh 2 tập. 2. Tác phẩm dịch từ Abhidhamma. Thắng Pháp Tập Yếu Luận Abhidhamma Thasang Aha. 3. Các bộ sách viết bằng tiếng Anh. Huyền Trang, nhà chiêm bái và học giả. Pháp Hiển, nhà chiêm bái khiêm tốn. Luận án tiến sĩ Phật học. 4. Các bộ sách viết bằng tiếng Việt. Phật Pháp, đồng tác giả. Đường về xứ Phật, đồng tác giả. Những ngày và những lời dạy cuối cùng của Đức Phật. Đại thừa và sự liên hệ với tiểu thừa, dịch. Sách dạy Pali. Giàn bài Kinh Trung Bộ, chưa in. Toát yếu Kinh Trường Bộ, chưa in. Toát yếu Kinh Trung Bộ, chưa in. Chữ hiếu trong đạo Phật, đồng tác giả. Hành thiền. Lịch sử Đức Phật Thích Ca. Hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Chánh pháp và hạnh phúc. Đạo đức Phật giáo và hạnh phúc con người, năm 2002. Những mẩu chuyện đạo, năm 2004. Đức Phật, nhà đại giáo dục, năm 2004. Đức Phật của chúng ta, năm 2005. Tâm từ mở ra, khổ đau khép lại, năm 2006. Những gì Đức Phật đã dạy, năm 2007. Hiểu và hành chánh pháp, năm 2008. Chiến thắng ác ma, năm 2009. Tóm tắt tiểu sử cuộc đời hành đạo của cố Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Khang. Cố Hòa thượng Thích Giác Khang có tên thế danh là Tô Văn Vinh. Ngài vốn sinh vào năm 1941 tại tỉnh Bạc Liêu, hiện chưa rõ ngày tháng sinh cụ thể. Hòa thượng sinh ra và lớn lên trong gia đình nông dân nghèo, Ngài là người con thứ 8 trong gia đình. Thân phụ, thân mẫu của Hòa thượng là cụ ông Tô Khanh và cụ bà Trần Thị Vén, hai cụ sinh được tất cả 5 người con trai và 5 người con gái. Hòa thượng Thích Giác Khang được cha mẹ cho ăn học đến nơi đến chốn, Ngài đã tốt nghiệp tú tài và tiếp tục học cao đẳng sư phạm. Khi ra trường, Ngài được cử đi dạy học ở huyện Cái Côn, tỉnh Cần Thơ. Trong thời gian đi dạy học, Hòa thượng Thích Giác Khang có nghiên cứu sơ lược về các tôn giáo khác nhau, trong đó có Phật giáo. Điều bất ngờ là Ngài đã cảm nhận được lời dạy của Đức Phật qua câu ta là Phật đã thành, chúng sanh là Phật sẽ thành. Từ đó giúp Ngài ngộ được giáo lý bình đẳng của đạo Phật. Ngài đã tiếp tục nghiên cứu sâu hơn về giáo lý Phật giáo và đến tham vấn nhiều chư tăng về sự xuất gia cũng như giáo lý Phật Đà. Do Ngài cảm nhận được lòng từ bi của chư Phật qua giáo lý ăn chay cho nên Ngài đã quyết tâm phát tâm trường chay. Sau một thời gian thấm nhuần lời Phật dạy và những lợi ích của sự xuất gia giải thoát, vào đầu năm 1966, Hòa thượng Thích Giác Khang phát nguyện xuất gia tu học nương theo bổn sư là Đức Chi Sự Giác Như, tại tịnh xá Ngọc Vân, được tọa lạc số 260, đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường 7, thị xã Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Cũng trong năm đó, Ngài đã thọ giới sa di tại tịnh xá Ngọc Vân. Vào tháng 7 năm 1971, Hòa thượng Thích Giác Khang thọ giới Cụ Túc Tỳ Kheo,
tại Tịnh Xá Ngọc Viên, được tọa lạc tại số 14/20/2, đường Xóm Trải, phường 2, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long. Sau đó, Hòa thượng Thích Giác Khang được luân chuyển đến các tịnh xá giáo đoàn y để tu học, nhằm góp phần cùng chư tăng Hoàng Pháp độ sinh tại các trú xứ. Vào năm 1975, Hòa thượng Thích Giác Khang theo đoàn du tăng khất sĩ của Đức Nhị Tổ cùng chư tăng trong đoàn hành đạo tại tỉnh Bạc Liêu và tỉnh Cà Mau. Đến năm 1980, Hòa thượng Thích Giác Khang theo đoàn hành đạo về huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng. Năm 1982, Hòa thượng Thích Giác Khang trở về Tịnh Xá Ngọc Vân, tỉnh Trà Vinh tu học để phụ tiếp với Đức Chi Sự Bổn Sư Giác Như. Không chỉ tại địa phương, mà ngay tại các đạo tràng có nhu cầu thỉnh Pháp, Hòa thượng Thích Giác Khang đều đến để thuyết giảng các bài chánh Pháp, có thể kể tới những đạo tràng như Tịnh Xá Ngọc Trường, tọa lạc bên quốc lộ 53, phường 8, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Chùa Phước An, tọa lạc tại xã Hiệp Mỹ Đông, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Chùa Phước Thành, tọa lạc tại Kim Hòa ấp Trà Cuôn, huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh. Chùa Thanh Quang, tọa lạc bên quốc lộ 54, xã Mỹ Chánh, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh. Các tịnh xá ngoài tỉnh khác cũng mời ngài về tham vấn như Tịnh Xá Ngọc Lợi, tọa lạc tại số 200/9, đường Hòa Bình, khóm 6, phường 7, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Tịnh Xá Ngọc Viên, tại số 14/20/2, đường Xóm Trải, phường 2, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long. Sau đó, đoàn hành hương của Hòa thượng Thích Giác Khang đã có dịp đi đến Thái Lan để thăm viếng các chùa. Đoàn dừng chân khoảng 1 tuần tại Thái Lan rồi tiếp tục hành trình đi Miến Điện để chiêm bái các thánh tích. Tuy nhiên, sau khi kết thúc chuyến đi dài ngày nơi xứ người, sức khỏe của Hòa thượng Thích Giác Khang đã yếu dần, các chư tăng và quý Phật tử trong đoàn rất tận tình chăm sóc. Nhưng khi này, Hòa thượng Thích Giác Khang cảm nhận mình sắp không còn trụ tại thế được nữa, nên ngài đã trình tâm nguyện lên Hòa thượng Giác Giới, chi sự trưởng giáo đoàn Một Liễu Chi, để Hòa thượng Giác Giới tạo duyên tu học cho chư tăng và chư Phật tử trong đạo tràng Tịnh Xá Ngọc Vân. Vào lúc 15 giờ ngày 30 tháng 3 năm Quý Tỵ, Hòa thượng Thích Giác Khang đã thu thần thị tịch. Ngài đã trụ tại thế 72 năm và được 47 năm tuổi đạo. Hòa thượng viên tịch đã để lại vô vàn sự kính tiếc của chư tăng ni và toàn thể quý Phật tử xa gần trên khắp cả nước. Đạo nghiệp tu hành của cố Hòa thượng Thích Giác Khang. Thời kỳ bắt đầu tu hành và học tập của Hòa thượng Thích Giác Khang có lẽ phải kể đến 4 giai đoạn quan trọng nhất sau đây. Thời kỳ thứ nhất. Vào năm 1966, Hòa thượng Thích Giác Khang bắt đầu xuất gia theo hệ khất sĩ tại Tịnh Xá Ngọc Vân thuộc tỉnh Trà Vinh. Ngài có 2 bổn sư chính, đó là Nhị Tổ Giác Chánh và Đức Chi Sự Giác Như. Trong giai đoạn từ năm 1968 đến năm 1983, Hòa thượng Thích Giác Khang đã theo học Nhị Tổ Giác Chánh, đi hành đạo khắp nơi ở miền Tây Nam Bộ. Ngài đã được học chân lý và hành trì chú dạ lục thời, theo giáo lý khất sĩ của Đức Tổ sư Minh Đăng Quang. Cũng trong giai đoạn này, Hòa thượng Thích Giác Khang thường xuyên nhập định tam thiền. Ngài thường xuyên tìm chỗ vắng vẻ để nhập thiền định từ 7 đến 9 tiếng đồng hồ mỗi ngày để có thể nghiền ngẫm thuần thục bộ chân lý. Nhưng trong quá trình tu học, Ngài cảm thấy bế tắc về bát nhã, về con đường giải thoát và cảm thấy thất vọng vô cùng. Trong lúc chán nản, Hòa thượng Thích Giác Khang chợt nhìn trên kệ kinh, thấy quyển Đường vào hiện sinh của Krishnamurti do Trúc Thiên dịch. Hòa thượng Thích Giác Khang đã đọc và khi này Ngài đã ngộ được chân lý bát nhã. Kể từ đó, Ngài chỉ tìm đọc những quyển sách do Trúc Thiên hay cụ Mai Thọ truyền dịch, Duy Thức học của giáo sư Thạc Đức, quyển Phật học tinh hoa của Nguyễn Duy Cần. Vào năm 1983, do tình hình thời thế có sự thay đổi, Hòa thượng Thích Giác Khang trở về Tịnh Xá Ngọc Vân. Đến năm 1985, Đức Chi Sự Giác Như viên tịch đã giao nhiệm vụ trụ trì lại cho Ngài. Khi trở về Tịnh Xá Ngọc Vân, trong các buổi cúng hội, Ngài giảng chuyên về chân lý và dạy tu thiền định. Qua sự giảng dạy thu hút chư Phật tử rất đông. Hòa thượng Thích Giác Khang lấy giới định tuệ và chú dạ lục thời làm gốc trên con đường tu tập của mình. Hôm đó, trong lúc thiền định, Ngài ngấm ngộ Tứ Diệu Đế và ngay sau khi xả định, trong Alaya tuôn trào, Hòa thượng đã viết cuốn Tứ Diệu Đế liên tục trong vòng 15 phút. Thời kỳ thứ hai. Sau thời gian giảng dạy tại Tịnh Xá Ngọc Vân, Hòa thượng Thích Giác Khang bị lâm trọng bệnh. Sau những ngày mê man, khi tỉnh dậy Ngài đã suy nghĩ rất nhiều. Trong thời buổi này việc tu pháp môn thiền tông khó mà đắc thánh quả. Chính vì vậy, Ngài nghĩ rằng pháp môn tịnh độ nếu hành đúng sẽ được vãng sanh về thế giới cực lạc thì một đời sẽ thành Phật. Khi này, Ngài nhờ chư Phật tử thỉnh quyển Kinh A-di-đà của Chi Húc Đại Sư. Ngài đọc được câu thơ, có thiền, có tịnh như cọp mọc thêm sừng của Đại sư Vĩnh Minh và từ đó quyết định thiền tịnh song tu cho đến ngày viên tịch. Hòa thượng Thích Giác Khang bắt đầu nghiên cứu các kinh sách về Tịnh Độ Tông như pháp môn tịnh độ của Hòa thượng Thích Chí Thủ,
lá thư tịnh độ của Ngài Ấn Quang Đại Sư, niệm Phật tập yếu của Ngài Thiền Tâm. Sau đó, Ngài còn kết hợp giảng dạy Thiền Tông với Tịnh Độ Tông cho chư Phật tử. Trong các bài giảng dạy, Ngài hay đặt ra 6 câu hỏi về pháp môn tịnh độ, Phật tử từng bước trả lời các câu hỏi đó. Tuy nhiên về sau, khi nhiều ngôi chùa và đạo tràng thỉnh Ngài giảng trong các ngày Phật thất, Ngài đã thêm một câu hỏi nữa, đến nay là tổng cộng có 7 câu hỏi về pháp môn tịnh độ. Trong 7 câu hỏi đó, có câu hỏi cuối cùng rất đặc biệt, tu tịnh độ có chắc chắn được vãng sanh không? Hòa Thượng Thích Giác Khang trả lời và kết luận câu này như sau, tu pháp môn tịnh độ, nếu có đầy đủ tín hạnh nguyện và nguyện lực chí thành, thì chắc chắn sẽ được vãng sanh 101%. Thời kỳ thứ 3. Qua Kinh Trung Bộ, Hòa Thượng Thích Giác Khang đã đọc được bài Kinh 66. Ngài nhận thấy Đức Phật giảng thực tế đi vào trong cuộc sống. Sau khi Đức Phật giảng xong có 60 vị tỳ kheo đắc quả A-la-hán. Từ đây, mỗi ngày Ngài đều phối hợp duy thức giảng bài Kinh 66. Tuy nhiên, Ngài thấy lối giảng này chưa được sáng tỏ, Ngài khi này tiếp tục tìm chỗ ẩn tu để suy ngẫm vào chiều sâu. Sau đó, Hòa Thượng Thích Giác Khang tìm đến sư Thức, đang tu pháp môn tịnh độ ở tỉnh Sa Đéc. Đây cũng là vị sư được Nhị Tổ rất quan tâm, cũng là vị sư mà Ngài thường hay nhắc đến trong lúc giảng pháp. Trong thời gian tịnh tu, Hòa Thượng Thích Giác Khang đã đặt thêm 4 câu hỏi nữa, tổng cộng là 10 câu hỏi của bài Kinh 66. Ngài rất tâm đắc đoạn kinh Đức Phật chỉ dạy Ngài A Nan nhận lại bát nhã qua 6 căn ngay trong lúc đánh chuông. Bên cạnh đó, Ngài còn nghiên cứu thêm về kinh Thủ Lăng Nghiêm do bác sĩ Tâm Minh, Lê Đình Thám biên dịch. Sau khi kết thúc khóa giảng lần 2, Hòa Thượng Thích Giác Khang cảm thấy vẫn chưa vừa ý, nên Ngài đã đi tịnh tu tại Đà Lạt, do Phật tử tịnh giới cất cái cốc dưới thung lũng xa thành phố cho Ngài. Trong thời gian này, Ngài thường đi vào rừng sâu, suối, thác để nương cảnh tạo tâm. Năm 2007, chư Phật tử thỉnh Hòa Thượng Thích Giác Khang giảng bài Kinh 66 lần 3. Ngài giảng bài Kinh 66 phối hợp giữa Kinh Nguyên Thủy, Đại Thừa, Tiểu Thừa. Ngài chọn bộ Kinh Thủ Lăng Nghiêm, Duy Thức cùng bộ sách của cụ Nghiêm Xuân Hồng và pháp môn tịnh độ, lồng vào bài giảng Kinh 66. Lần này, Ngài giảng đi vào chiều sâu của bát nhã để có thể giúp chư Phật tử ứng dụng ngay trong thực tế cuộc sống. Thời kỳ thứ 4. Trong thời kỳ này, sức khỏe của Hòa Thượng Thích Giác Khang bắt đầu có dấu hiệu giảm sút. Ngài định an trí và thường nói cho một ít Phật tử thuần thành rằng Ngài đã lựa chọn Sư Minh Hiệp để sau này kế thừa Ngài. Sau khi Ngài viên tịch thì Sư Minh Hiệp sẽ có trách nhiệm hướng dẫn tăng chúng. Kế đến, Hòa Thượng Thích Giác Khang cho gọi thêm vài Phật tử kết tập lại bài giảng của Ngài qua 5 chuyên đề. Muốn vãng sanh về xứ cực lạc của Phật A-di-đà, chúng ta cần có mấy điều kiện sau: nhận thức về tái sanh, chứng ngộ, vãng sanh, khổ đế về nhân sinh quan, khổ đế về vũ trụ quan, nhân quả và nghiệp. Các chuyên đề này đã được Ngài giám sát chặt chẽ lối hành văn, có diễn đạt sáng tỏ giữa tư tưởng và bát nhã hay không, có rơi vào ngũ ấm ma hay không. Bên cạnh đó, Hòa Thượng Thích Giác Khang còn lo lắng về nơi để chư Phật tử có thể tu thiền định dễ dàng, đồng thời giúp đỡ cho những người nghèo khó. Khi này Ngài đã lập ra quán cơm gạo lứt từ thiện, Ngài còn lập ban hộ niệm để giúp đỡ cho những người sắp lâm chung được vãng sanh về thế giới cực lạc. Năm 2012, Phật tử thỉnh Hòa Thượng Thích Giác Khang giảng bài Kinh 66 lần thứ 4. Đợt giảng này quy tụ rất đông những Phật tử mới. Trong những buổi giảng đầu tiên, Ngài đưa ra 3 câu chuyện: Tổ Bồ Đề Đạt Ma và Vua Lương Võ Đế, Sư Huyền Giác và Lục Tổ Huệ Năng, 7 trạm xe để trắc nghiệm lại trình độ Phật Pháp của Phật tử. Hòa Thượng Thích Giác Khang thường khuyên Phật tử nên tổ chức đi đến sông lớn, biển Ba Động ngồi thiền định để thấy được cảnh mông lung, bao la mà soi dọi lại tâm của mình. Sau khi trắc nghiệm xong, Ngài thấy cần phải quay trở lại giảng bài học vỡ lòng, đó là 4 đường ác và người trời dục giới cho đến lúc Ngài đi Ấn Độ. Hòa Thượng Thích Giác Khang là một bậc thiền sư cao quý, chân sư đạo hạnh trong hệ phái khất sĩ. Ngài đã đem cả cuộc đời phụng sự và hiến dâng cho đạo Pháp. Trong suốt cuộc đời của Hòa Thượng, Ngài luôn là một tấm gương sáng, mẫu mực về đạo đức, hạnh tiết thực, xả ly và hướng đến đời sống đạo hạnh. Một số bài giảng hay nhất của Cố Hòa Thượng Thích Giác Khang. Cố Hòa Thượng Thích Giác Khang bên cạnh các công việc thiện nguyện, tu hành và đào tạo chúng tăng ni, thì Ngài còn rất thường xuyên tham gia vào việc giảng giải kinh Phật và Hoàng Dương tới đại chúng. Những bài giảng của Ngài chứa đựng nhiều giá trị ý nghĩa cốt lõi, vị nhân sinh, được rất nhiều Phật tử khắp nơi mến mộ và theo dõi. Độc giả có thể tìm kiếm các bài giảng của Ngài trên các kênh mạng xã hội phổ biến như Facebook, YouTube. Một số bài giảng hay nhất của Cố Hòa Thượng Thích Giác Khang có thể kể đến gồm có các bài như sau: Khai thị vãng sanh, 10 pháp giới của đạo Phật, pháp môn tịnh độ, xá lợi,
Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.